동산에서 쫓겨나서 930살까지 살다 죽었습니다. Bởi vì Adam lúc đó thì đã bị đuổi khỏi vùng đất Eden và đã sống cho đến 930 tuổi rồi mới chết. 정령 죽으리라고 하신 말씀은 영혼에 대한 말씀입니다. Cái lời mà Chúa nói rằng chắc chắn con sẽ chết là nói về cái sự chết về linh hồn. 에스겔 18장 말씀처럼 범죄하는 그 영혼이 죽을지라라고 하셨거든요. Và giống như ở trong sách Ê-xê-chiên có nói rằng những người 범죄하는 영혼은 반드시 죽을 거다라고 하셨습니다. những linh hồn phạm tội chắc chắn sẽ chết. 에베소서 4장 말씀처럼 아담 안에서 태어난 사람은 하나님의 생명에서 떠나게 되었습니다. Và giống như lời ở trong sách Ê-phê-sô đoạn 4 thì con người đã sống rời xa sự sống. 생명에서 떠난 것이 죽음이지 않습니까? Rời xa khỏi sự sống thì có nghĩa là chết, đúng không ạ? 아담과 하와가 선악과를 먹을 때 하나님 앞에서 영혼이 죽었습니다. Và Adam và Eva đã ăn trái cây biết điều thiện và điều ác nên trước mặt Đức Trời họ đã chết về linh hồn. 죄로 인해 하나님과 관계가 막혀버린 것입니다. Và vì tội lỗi nên cho mối quan hệ giữa họ và Đức Trời đã bị ngăn chặn. 네, 죽음은 소멸의 개념이 아니라 분리의 개념입니다. Và sự chết ở đây không phải là mang theo có nghĩa là sự tiêu biến mà nó mang theo khái niệm đó là sự phân ly ạ. 제가 며칠 전에 또난이라는 그 택시 기사분하고도 좀 얘기를 했는데요. Và mấy hôm trước đây thì tôi đi taxi thì có nói chuyện với một lái xe tên là Tuấn Anh ạ. 갑자기 우리 또 또난 형제가 생각이 나네요. Và tự nhiên thì lại nhớ đến người anh em Tuấn Anh của chúng ta. 같이 좀 기도해 주셔요. Em mong rằng tất cả mọi người hãy cùng nhau cầu nguyện cho Tuấn Anh. 그 택시 기사분이 생각하는 것처럼 죽음이 끝이 아니라 죽음은 분리입니다. Và cũng giống như suy nghĩ của người lái xe taxi đó ấy, thì sự chết không phải là kết thúc mà sự chết có sự phân ly. 이 영혼과 육신이 분리되는 것을 육신의 죽음이라고 합니다. Và sự chết của thể xác có nghĩa là cái linh hồn bị phân ly với thể xác. 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. Và khi tôi 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. dù khi tôi chết với xác thân này tôi vẫn thấy Đức Chúa Trời. 이 티끌로 털을 삼고 흙집에 사는 사람이라고 하셨습니다. Và ở đây còn nói về cái người mà sống ở trong một ngôi nhà giống như là chòi đất xếp và lập trên nền cát bụi. 여러분은 지금 김나무의 집을 보고 계십니다. Và bây giờ thì mọi người đang nhìn thấy cái chòi đất của Kim Nam Hồ ạ. 보시다시피 누추하고 좀 허름하죠? Chúng ta nhìn vào thì nó rất là tồi tàn và cũ nát, đúng không ạ? 이 집이 무너질 때가 되면 제 영혼은 빠져나갈 겁니다. Nếu như cái ngôi nhà này mà sụp đổ thì linh hồn sẽ đi ra ngoài. 집이 무너질 것 같으면 안에 살고 있는 사람이 나가잖아요. Bởi vì khi ngôi nhà mà gần sụp đổ thì cái người ở trong ngôi nhà đấy sẽ nhanh chóng chạy ra ngoài, đúng không ạ? 네, 죽을 때 우리 영혼이 육신을 빠져나가는데 그것을 육신의 죽음이라고 합니다. Và sự chết của thể xác đó chính là linh hồn rời khỏi thể xác và thể xác bị sụp đổ như thế thì đó chính là sự chết của thể xác. 그런데 육신의 죽음보다 더 심각한 것은 영혼의 죽음입니다. Thế nhưng so với sự chết của thể xác thì cái điều quan trọng hơn đó chính là sự chết của linh hồn. 영혼의 죽음이란 허물과 죄로 인해 우리의 영혼이 하나님과 분리된 상태를 뜻합니다. Và sự chết của linh hồn có ý nghĩa là linh hồn của chúng ta bị phân ly với cả Đức Chúa Trời vì tội lỗi. 에베소서 2장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Ê-phê-sô đoạn 2. 2장 1절. Đoạn 2 câu 1 ạ. 1절은 우리 한국 성도분들 함께 읽겠습니다. Câu 1 các anh chị em Hàn Quốc đọc ạ. 너희의 허물과 죄로 죽었던 너희를 살리셨도다. 네, 죽었던 너희입니다. Ở đây có nói về anh em đã chết. 5절입니다. Câu 5 ạ. 5절은 우리 베트남 성도분들 함께 읽겠습니다. Câu 5 các anh chị em Việt Nam chúng ta cùng đọc ạ. Nên ngay khi được cứu, 허물과 죄로 인해 tội lỗi chúng ta cũng đã chết. 하나님 보시기에 우리는 죽은 자였습니다. Khi Đức Trời nhìn vào thì chúng ta là những người đã chết. 그런데 하나님께서 예수님을 통한 은혜로서 우리를 살려 주셨습니다. Thế nhưng Đức Trời đã thông qua Đức Chúa Giêsu, thông qua ân huệ trong Đấng Christ Giêsu mà đã cứu chuộc và đã cứu sống chúng ta. 죽은 자였던 우리가 말씀을 듣고 예수님을 믿음으로 산 자가 된 것입니다. Những người đã chết như chúng ta thế nhưng được lắng nghe về lời của Chúa và thông qua Đấng Christ Giêsu mà chúng ta đã trở thành người sống. 내가 진실로 진실로 내게 이르노니 나를 듣고 또 나
보내신 이를 믿는 자는 영생을 얻었나니 심판에 이르지 아니하느니라. Ở trong sách Kinh Thánh thì có câu đó là: thật ta bảo thật các ngươi, ai nghe lời ta và tin đấng đã sai ta thì được sự sống đời đời và không bị phán xét, nhưng vượt khỏi sự chết mà vào sự sống. 사망에서 생명으로 옮겼습니다. Đã chuyển từ sự chết mà vào sự sống rồi ạ. 예. 그래서 하나님 앞에 죽은 자란 영원히 구원받은 적이 없는 사람이 죽은 자입니다. Và trước mặt Đức Trời thì người chết đó là người mà linh hồn chưa được sống lại đời đời. 그리고 산 자는 영원히 거듭난 사람입니다. Và những người sống trước mặt Đức Trời đó chính là người có linh hồn được sống lại. 이와 관련해서 예수님께서도 조금 난해한 말씀을 하셨습니다. Và trong sách Kinh Thánh thì Đức Chúa Giêsu có nói một lời nan giải liên quan một chút đến cái câu này. 뭔가 들었을 때 조금 쉽게 이해하기 힘든 말씀을 하셨습니다. Và Chúa đã nói phán một câu chúng ta cảm thấy hơi khó hiểu một chút. 마태복음 8장입니다. Ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 8 á. (21절) (22절입니다) Sách Ma-thi-ơ đoạn 8 câu 21 22 ở trang 10 ở cuối sách ạ. 21절, 22절은 우리 태자매가 읽겠습니다. Từ câu 21 đến câu 22 em xin phép đọc ạ. Một môn đồ khác thưa với Ngài: lạy Chúa, xin cho phép con về chôn cất cha con trước đã. Nhưng Đức Chúa Giêsu đáp: hãy theo ta để kẻ chết chôn kẻ chết của họ. 예수님의 제자 중에 한 명의 아버지가 돌아가셨습니다. Và trong số các môn đồ của Đức Chúa Giêsu thì có bố của một môn đồ đã qua đời. 그래서 예수님께 좀 장례식을 좀 치르고 올 수 있겠냐라고 여쭤보고 있습니다. Vì vậy nên là ở đây môn đồ này đang hỏi Đức Chúa Giêsu là hãy cho phép con về để tiến hành lễ tang cho cha. 그때 예수님께서 대답하셨습니다. Thế nhưng mà lúc đó Đức Chúa Giêsu đã trả lời ạ: 죽은 자들로 저희 죽은 자를 장사하게 하고. hãy để kẻ chết chôn kẻ chết của họ. 죽은 사람이 어떻게 장례를 치를 수 있습니까? Làm thế nào mà người chết lại có thể làm lễ tang và chôn cho người chết được ạ? 예. 그래서 이 뒤에 죽은 자는 이 제자의 아버지로서 육신이 죽은 자입니다. Và cái từ kẻ chết của họ ở phía sau ở đây này, ở trong câu này có nghĩa là chỉ về người cha đã chết của môn đồ, là người đã chết về mặt thể xác. 사람들이 생각하는 죽은 자입니다. Là người mà con người suy nghĩ rằng đã chết. 더 심각한 상태는 앞에 죽은 자들입니다. Và cái điều nghiêm trọng hơn đó là những người ở đằng trước, những người chết đằng trước. 하나님 앞에 죽어 있는 자들, 영원히 거듭나지 않은 사람들을 죽은 자들이라고 하셨습니다. Kẻ chết ở đằng trước ở đây đó chính là những người mà những người đã chết về linh hồn chưa được sống lại, chưa được tái sinh lại trước mặt Đức Trời. 그리고 잠자는 자가 있습니다. Và có cả người đang ngủ nữa. 산 자는 구원받은 사람, 죽은 자는 구원받지 않은 사람입니다. Và người sống là người đã nhận được sự cứu rỗi, người chết là người chưa nhận được sự cứu rỗi. 그런데 산 자 중에 자는 자가 있습니다. Thế nhưng trong số những người đang sống thì có người đang ngủ ạ. 살아있기 때문에 생명은 붙어 있는데 어떤 영문인지 잠을 자고 있습니다. Đang sống, đang có được sự sống, thế nhưng lại đang ngủ, không biết là mình sẽ phải làm những gì. 그것도 죽은 자들 가운데서 자고 있습니다. Và cái người đó thì cũng đang ngủ ở trong những kẻ đã chết rồi ạ. 한번 생각해 보십시오. Chúng ta hãy thử suy nghĩ nhá. 죽은 시체 더미에서 자고 있는 사람의 모습을 한번 생각해 보십시오. Chúng ta hãy thử suy nghĩ đến hình ảnh của một người mà đang ngủ ở trên một đống mộ của một người đã chết. 불가능한 일이지 않습니까? Đó là việc bất khả năng đúng không ạ? 그런데 신앙의 세계에서는 현재 일어나고 있는 일입니다. Thế nhưng đây là việc hiện tại đang xảy ra ở trong thế giới của đức tin ạ. 영생을 얻어서 산 자가 되었지만 어떤 영문인지 모르는데 잠자는 자가 되었습니다. Mặc dù đã đón nhận được sự sống đời đời, thế nhưng lại không biết và đang ngủ ạ. 신앙의 잠을 자고 있는 경우입니다. Đấy chính là trường hợp mà đang ngủ ở trong đức tin. 특별히 마지막 때 하나님께서 잠자는 자가 많아질 거라고 하셨습니다. Và đặc biệt thì Chúa đã nói rằng trong thời kỳ cuối cùng thì có nhiều người sẽ đang ngủ. 네, 정말 안타까운 사실입니다. Và đây là sự thật rất là đáng tiếc ạ. Đáng tiếc. 주님이 곧
오시는데 그 주님을 맞이하지 못하고 자고 있는 사람이 많다고 하셨거든요. Chúa đã nói rằng có khi Chúa gần đến rồi thế nhưng lại có nhiều người đang ngủ và không chờ đón Chúa. 그러나 인자가 올 때 세상에서 믿음을 보겠느냐라고 말씀하셨습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có câu đó là tuy nhiên khi con Ngài đến liệu còn thấy đức tin ở trên đất này. 내가 올 때, 인자는 예수님이거든요. 내가 올 때 정말 믿음이 있게 신앙생활 하는 사람들을 얼마나 볼 수 있겠느냐라고 한탄하시는 내용입니다. Và ở đây chính là nội dung than thở của Đức Chúa Giêsu ạ. Con Ngài ở đây có nghĩa là chính là Chúa. Chúa đã than thở rằng khi ta đến liệu còn có thấy đức tin ở trên đất này không? 열 처녀의 비유를 통해서도 말씀하셨습니다. Và Chúa cũng đã thông qua ẩn dụ về 10 trinh nữ và đã nói về vấn đề này. 신랑이 그 신랑을 맞으려고 열 처녀가 그 신랑을 맞이하러 나갔습니다. Và có 10 trinh nữ đã đi ra ngoài để chờ đón tân lang của mình. 근데 5명은 등불과 기름이 있었고 나머지 5명은 등불만 있었습니다. Và trong số đó thì có 5 người mang theo đèn và dầu. Thế nhưng 5 người kia thì lại chỉ có mang mỗi theo đèn không có dầu. 성경에서 기름은 성령을 상징하거든요. Bởi vì ở trong sách Kinh Thánh thì dầu được ví như là thánh linh ạ. 성령을 가지고 있는 신부들, 그러니까 그리스도인들도 자고 있었다는 겁니다. Và ở đây có ý nghĩa là những cơ đốc nhân, những người có đem theo thánh linh, đem theo dầu thế nhưng lại đang ngủ. 신랑이 더디 올세 다 졸며 자니. Và vì tân lang đến chậm trễ cho nên tất cả đều buồn ngủ và đang ngủ. 우리 라오디교회에 보내신 편지를 통해서도 알 수 있습니다. Và thông qua bức thư gửi cho hội thánh Lao-si-đê chúng ta có thể biết được 차지도 더웁지도 아니했던 라오디게아 교회입니다. là hội thánh Lao-đi-xê là hội thánh không nóng không lạnh, là hội thánh hâm hầm. 그 라오디 교회는 이 마지막 시대의 교회를 상징하기도 합니다. Và hội thánh Lao-si-đê này Lao-đi-xê này cũng là hội thánh tượng trưng cho những hội thánh ở thời kỳ cuối cùng này. 마지막 시대, 이 마지막 시대의 교회에는 미지근한 신앙의 성도들이 많을 것이다라는 경고의 메시지가 들어 있습니다. Và đây chính là cái lời là bức thư là lời cảnh báo rằng ở hội thánh của thời kỳ cuối cùng thì sẽ có nhiều người mà có đức tin hâm hầm. 안타깝지만 Tại vì đã biết được rằng kết quả vì tội lỗi mà Đức Chúa Giêsu đã phải chịu khổ nạn như thế nào. 내 죄 때문에 예수님께서 얼마나 고통스럽게 돌아가셨는지 알기 때문에 그 죄에 대한 저항감이 있습니다. Và vì biết được kết quả của tội lỗi mà Đức Chúa Giêsu đã chịu khổ nạn trên thập tự giá như thế nào, cho nên mới có cái tính kháng cự về tội lỗi. 그런데 작은 죄를 하나씩 허용하다 보면 그 저항감이 작아집니다. Thế nhưng từng tội lỗi nhỏ một cho đi vào sử dụng dung nạp những cái tội lỗi đó thì cái tính kháng cự trở nên nhỏ dần đi. 그래서 작은 죄를 지은 사람이 큰 죄를 짓기에 담대해지고 정말 죽은 자들처럼 살게 됩니다. Vì thế cho nên là những người mà mắc tội lỗi nhỏ sau đó thì mắc tội lỗi lớn và cái tính kháng cự về tội lỗi sẽ nhỏ đi và trở nên dạn dĩ hơn. 다윗을 생각해 보죠. Chúng ta hãy thử suy nghĩ đến David ạ. 우리가 다윗의 신앙을 알지 않습니까? Chúng ta chẳng phải biết về đức tin của David hay sao ạ? 우리가 알고 있는 그 다윗이 처음부터 간음죄 짓고 살인죄 지을 거라고는 상상할 수도 없습니다. Khi mà chúng ta nhìn vào thì chúng ta không thể nào tưởng tượng được rằng David lại mắc tội lỗi gian dâm và giết người như vậy. 근데 다윗이 작은 죄를 허용했거든요. Thế nhưng mà David đã cho phép cái tội lỗi nhỏ nhất trước. 네, 점점이라는 과정이 있었습니다. Ở đây có quá trình dần dần ạ. 다윗은 게으름이라는 작은 죄를 허용했습니다. David đã cho phép cái tội lỗi nhỏ đó chính là sự lười biếng. 그래서 간음죄와 살인죄를 짓고 정말 죽은 자처럼 그런 잠자는 신앙을 가지고 있을 때가 있었습니다. Vì vậy nên David đã cho phép tội lỗi nhỏ và sau đó mắc tội lỗi lớn như thế và có cái thời gian mà David đã sống một đời sống là trong đức tin ngủ. 작은 죄를 하나씩 허용하다 보면 자는 자가 됩니다. Nếu như cho phép dung nạp những tội lỗi nhỏ từng chút một thì sẽ trở thành người đang ngủ ạ. 그리고 하나님보다 더 사랑하는 것이 생기면 자는 자가 됩니다. Và nếu như có nảy sinh những cái thứ mà yêu thương hơn
yêu thương những thứ đó hơn Đức Chúa Trời thì sẽ trở thành người đang ngủ. 산자, 그리스도인은 하나님을 사랑하는 자입니다. Người sống là những người yêu thương đấng Christ Jesus. 그런데 하나님도 사랑하고 다른 것도 사랑하면 자는 자가 됩니다. Thế nhưng lại yêu thương những thứ khác hơn Đức Chúa Giêsu, yêu thương những thứ khác mà không phải là Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu thì sẽ trở thành người đang ngủ. 솔로몬이 그랬습니다. Và Salomon cũng đã như thế ạ. 열왕기상 3장입니다. Chúng ta mở sách Các Vua Nhất. 열왕기상 3장 3절입니다. Sách Các Vua Nhất đoạn 3 câu 3. Sách Các Vua Nhất đoạn 3 câu 3, trang 370 ở đầu sách ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 3 chúng ta cùng đọc ạ. 솔로몬이 여호와를 사랑하고 그 붙인 다윗의 법도를 행하되 오히려 산당에서 제사하며 và 분향하였더라. đốt hương trên các nơi cao. 솔로몬은 여호와를 사랑하는 사람이었습니다. Salomon đã là người kính yêu Đức Giê-hô-va, yêu thương Đức Giê-hô-va. 솔로몬이 하나님만 사랑했기 때문에 하나님을 의지했고 하나님 앞에서 일천번제를 드렸습니다. Và Salomon vì yêu thương Đức Giê-hô-va cho nên đã luôn luôn tin cậy vào Đức Chúa Trời và đã dâng đến hàng nghìn tế lễ lên Đức Chúa Trời. 솔로몬은 산자였습니다. Salomon đã từng là người sống ạ. 그런데 문제가 생겼습니다. Thế nhưng ở đây đã nảy sinh vấn đề ạ. 11장입니다. 열왕기상 Các Vua Nhất 11장입니다. đoạn 11 ạ. 11장 1절 말씀. Đoạn 11 câu 1 ạ. (11장 1절) 말씀 찾으셨으면 우리 베트남 분들 함께 읽겠습니다. Ở câu 11 câu 1 ạ, các anh chị em Việt Nam chúng ta cùng đọc ạ. Ngoài con cái của Pharaoh, vua Salomon còn yêu mến nhiều cô gái ngoại bang khác, đó là các cô gái người Moab, Ammon, Edom, Sidon và Hethit. 하나님을 사랑했던 솔로몬이 바로의 딸 이외에 이방의 많은 여인을 사랑하게 됐습니다. Ở đây Salomon là người đã từng yêu thương Đức Chúa Trời, lại đi yêu thương con gái của Pharaoh và cũng như yêu nhiều cô gái ngoại bang khác. 그러면서 점점 잠자는 신앙으로 들어갑니다. Và vì như thế cho nên đã dần dần đi vào trong người đang ngủ. 그 이방 여인들이 솔로몬의 마음을 돌이키기 시작했거든요. Và khi mà lúc này thì những người cô gái ngoại bang khác đã làm cho lòng của Salomon trở nên lầm lạc. 하나님을 사랑했던 솔로몬의 마음이 하나님께로 완전히 돌아서면서 정말 죽은 자처럼 살게 됩니다. Và đã làm cho tấm lòng yêu thương Đức Chúa Trời của Salomon hoàn toàn trở nên sai trái và hoàn toàn trở nên xa với Đức Chúa Trời. 하나님으로부터 완전히 마음이 떠났거든요. Và cái tấm lòng của Salomon đã hoàn toàn cách xa Đức Chúa Trời. 그 문제는 하나님보다 더 사랑하는 것을 하나님보다 무언가를 더 사랑했기 때문입니다. Và ở đây là lý do là vì Salomon đã yêu thương những thứ khác hơn Đức Chúa Trời và yêu thương những cái thứ khác không phải là Đức Chúa Trời. 그래서 하나님만 사랑하고 있지 않다면 정말 하나님께로만 내 마음이 향하고 있지 않다면 자는 자가 되기 쉽습니다. Vì vậy nếu như chúng ta không có tấm lòng yêu thương chỉ một mình Đức Chúa Trời thôi thì chúng ta sẽ dễ dàng đi vào trong đức tin đang ngủ ạ. 사무엘상입니다. Chúng ta mở sách Samuel nhất ạ. 사무엘상 7장 3절로 4절입니다. Sách Samuel nhất đoạn 7 từ câu 3 đến câu 4 ạ. 당시 이스라엘은 자는 자의 신앙을 가지고 있었습니다. Và ở đây có nói rằng bấy giờ 아니 읽기 전에요. 당시 이스라엘 백성들은 자는 자의 신앙을 가지고 있었습니다. Và cái lúc này thì dân sự Israel đang mang theo đức tin đang ngủ ạ. 찾으셨으면 우리 한국 분들이 7장 3절로 4절 함께 읽겠습니다. Và nếu đã tìm thấy thì các anh chị em Hàn Quốc cùng đọc câu 3 câu 4 á. 사무엘이 이스라엘 온 족속에게 일러 가로되 너희가 전심으로 여호와께 돌아오려거든 이방 신들과 아스다롯을 너희 중에서 제하고 너희 마음을 여호와께로 향하여 그만 섬기라 너희를 블레셋 사람의 손에서 건져 내시리라 이에 이스라엘 자손이 바알들과 아스다롯을 제하고 여호와만 섬기니라. 네.
하나님을 섬기는 이스라엘 백성들의 모습 속에 죽은 자의 모습이 들어가 있습니다. Và trong hình ảnh của dân Israel thờ phượng yêu thương Chúa như thế đã đi vào trong có cái hình ảnh đang ngủ đi vào rồi ạ. 하나님도 섬기고 바울과 아스다로 또 섬겼지 않습니까? Và họ đã vừa thờ phượng vừa phục vụ Đức Chúa Trời mà lại vừa đi phục vụ các thần Ba Anh và Atate. 바알이란 우상은 농사와 관련된 우상입니다. Và cái thần Ba Anh là thần có liên quan đến ban cho sự dồi dào về việc được làm nông được mùa. 어떤 농사가 잘 되고 뭔가 풍요롭게 해준다는 우상입니다. Là cái thần mà ban cho sự phong phú được mùa gì đó về việc làm nông ạ. 우리 시대로 치면 돈입니다. Và nếu như nhìn vào thời đại của chúng ta thì đó chính là thần ban cho tiền bạc. 돈을 주인으로 섬기면 돈의 노예가 됩니다. Nếu như phục vụ tiền bạc thì sẽ trở thành đầy tớ của tiền bạc. 보십시오. 사람들이 돈을 따라갑니다. Chúng ta hãy nhìn vào con người chạy theo tiền bạc. 사람들이 돈을 위해서 삽니다. Con người sống vì tiền bạc. 사람들이 돈 때문에 삽니다. Và con người sống vì tiền. 종의 모습 아닙니까? Đây chẳng phải là hình ảnh của một đầy tớ hay sao ạ? 종은 주인을 따라갑니다. Và đầy tớ thì đi theo chủ của mình. 종은 주인을 위해서 삽니다. Và chủ thì sống đầy tớ thì sống vì chủ của mình. 종은 주인 때문에 삽니다. Đầy tớ thì sống vì chủ của mình. 이 우상, 이 바알이라는 우상은 돈을 우리 시대에 돈으로 생각할 수 있습니다. Và cái thần Ba Anh này có thể suy nghĩ là về thời đại của chúng ta đó chính là tiền bạc. 하나님을 섬기는 이스라엘 백성들 속에 그런 모습이 있었습니다. Và trong hình ảnh của dân Israel là những người đã từng phục vụ Chúa lại có cái hình ảnh như thế này. 그리고 아스다롯은 다산의 신입니다. Và thần Atate là thần ban cho sự mắn đẻ. 네. 애를 많이 낳게 해달라는 그런 신입니다. Là thần mà sẽ ban cho có thể sinh đẻ được nhiều con. 네. 우리로 치면 성, 쾌락과 관련된 신입니다. Và nếu mà nhìn vào thời đại của chúng ta thì có thể là thần liên quan đến về vấn đề giới tính, về vấn đề sự bại hoại. 우리 시대 세상 돌아가는 것을 한번 자세히 보십시오. Chúng ta hãy nhìn vào thế gian của chúng ta, thế gian đang trôi qua đi ạ. 소돔 고모라가 따로 없습니다. Nó không có khác gì với lại cái thành Sodom ngày xưa. 얼마나 성적으로 타락했는지 모릅니다. Ở đây chúng ta không thể biết được cái về vấn đề giới tính nó trở nên bại hoại như thế nào. 말세의 사람들이 돈을 사랑한다고 하셨고 하나님보다 쾌락을 더 사랑한다고 하셨잖아요. Và ở trong Đức Trời cũng đã nói rằng bây giờ con người thì lại yêu thương những thứ những thứ yêu thương khoái lạc và ham muốn những thứ ở trên thế gian này. 죽은 자들의 모습이 그렇습니다. Và cái hình ảnh của những người đã chết cũng giống như thế ạ. 그런데 자는 자의 신앙의 모습에도 그런 모습이 있습니다. Thế nhưng ở trong hình ảnh của những người đang ngủ thì cũng có cái hình ảnh như vậy. 하나님과 돈 사이에 갈팡질팡하는 모습이 있습니다. 하나님과 돈 사이에 이 머뭇거리는 그런 모습이 있습니다. Và có cái hình ảnh đó là đứng giữa tiền bạc và Đức Chúa Trời. 이성에 붙잡혀서 하나님 앞에 올바르게 살지 못하는 모습이 있습니다. Có cái hình ảnh mà không thể sống một cách xứng đáng trước mặt Đức Chúa Trời. 자는 자입니다. Là những người đang ngủ ạ. 자는 자의 신앙입니다. Là đức tin của những người đang ngủ. 그래서 죄를 조금씩 용납하면 산 자가 자는 자가 되고요. Vì vậy nếu như mà dung nạp những tội lỗi từ những tội lỗi nhỏ thôi, từng chút một thôi thì sẽ trở thành người đang ngủ. 그리고 하나님보다 더 사랑하는 것이 생기면 자는 자가 됩니다. Và nếu như nảy sinh những thứ mà yêu thích hơn là Đức Chúa Trời thì sẽ trở thành người đang ngủ. 그러면서 이제 자는 자의 특징이 나타나게 되죠. Và như thế thì sẽ nảy sinh ra sẽ xuất hiện được cái đặc trưng về người đang ngủ, đúng không ạ? 죽은 자 가운데 있으면서 교제에서 점점 멀어지고요. Và sẽ đi vào trong cái chết và dần dần rời xa sự thông công. 교회에 있지만 마음은 세상에 있는 그런 상태로 되는 겁니다. Sẽ trở thành trạng thái đó là mặc dù có ở trong hội thánh thế nhưng tấm lòng này ở ngoài thế gian. 말씀에서 멀어지고 기도하는 시간이 작아집니다. Trở nên xa với lời của Chúa và cái việc cầu nguyện cũng trở nên ít đi. 기도를 해도 마음이 들어간 기도를 하지 않습니다. Mặc dù có cầu nguyện thế nhưng tấm lòng lại không đưa vào trong cái lời cầu nguyện đó. 자는 자의 특징에 대해서 한번 살펴볼까요? Chúng ta hãy thử suy nghĩ về hình ảnh của những người đang ngủ nhé. 자는 자는 죽은 자와 구별이 잘 되지 않습니다.
không thể nào mà sẽ không thể nào phân biệt rõ được hình ảnh của người đang ngủ với người đã chết. 자세히 보면 자는 자인지 죽은 자인지 자세히 보지 않으면 자고 있는지 죽은 사람인지 잘 구분할 수 없습니다. Nếu như chúng ta không xem xét kỹ thì không thể nào phân biệt được người này là người đang ngủ hay là người này người đã chết. 그 말은 자는 자의 삶의 모습이 죽은 자의 삶의 모습과 크게 다르지 않다는 겁니다. Và lời đó có nghĩa là hình ảnh sống của người đang ngủ với hình ảnh của người đã chết không có khác gì nhau. 구원받은 사람이 구원받지 않은 사람들과 크게 다르지 않다는 겁니다. Ở đây nói rằng hình ảnh của những người đã nhận được sự dỗi không có khác gì so với những người chưa nhận được sự dỗi. 생각해 보십시오. 이거 진짜 그리스도인으로서 진지하게 생각해 봐야 될 문제라고 생각합니다. Và tôi suy nghĩ rằng đây chính là cái vấn đề mà những cơ đốc nhân như chúng ta cần phải xem xét một cách cẩn thận, một cách cẩn mẫn. 과연 내 삶의 모습이 불신자와 뭐가 다르냐는 겁니다. Thế thì cái hình ảnh của chúng ta có khác gì so với những người chưa nhận được sự dỗi ạ? 똑같이 학교 가고 똑같이 일하고 똑같이 하루를 살아가는데 과연 내 모습 속에서 불신자와 다른 모습이 어떤 모습이 있냐는 겁니다. Và cùng học cùng trường, cùng học cùng lớp, cùng làm việc giống nhau như thế, cùng sống giống nhau như thế thì có cái hình ảnh gì là khác biệt so với họ? 우리 주위에 있는 사람들은 다 죽은 자겠죠? Và tất cả những người xung quanh chúng ta thì đều là những người chết đúng không ạ? 과연 그 사람들과 내가 뭐가 다르냐는 겁니다. Thế thì chúng ta có khác gì so với họ? 사고방식, 생각, 말하는 것, 행실. 이거 진짜 진지하게 생각해 볼 문제입니다. Và cái vấn đề mà chúng ta cần phải suy nghĩ xem có khác với họ về những điều gì như là lẽ thường, cái suy nghĩ của chúng ta, lời nói và những hành động của chúng ta. 신앙의 잠을 자는 사람은 죽은 자와 모습이 크게 다르지 않습니다. Những người mà hình ảnh của những người mà đang có đức tin, đang ngủ thì không có khác biệt gì so với hình ảnh của những người đã chết. 그리고 죽은 자는 시간관념이 없습니다. Và những người đã chết thì không biết về thời kỳ, không biết thời gian, 시기를 잘 모릅니다. không biết về thời kỳ. 네, 자고 일어나면 몇 시냐고 항상 물어보잖아요. Những người mà đang ngủ ấy thì không biết về thời gian và thời kỳ như thế nào. Và lúc ngủ dậy thì cũng không biết là bây giờ là mấy giờ. 제가 초등학교 때요. Và khi mà tôi còn đang học cấp 1 ạ, 제가 이렇게 자고 있는데 뭔가 느낌이 이상한 거예요. tôi đang ngủ thế nhưng mà có cảm giác gì đó rất là kỳ lạ. 그럴 때 있지 않습니까? 뭔가 자고 있는데 뭔가 느낌이 이상해서 이렇게 깨는 경우 있지 않습니까? Có những cái trường hợp mà đang ngủ ấy thế nhưng mà cảm giác rất là kỳ lạ gì đó, bất an gì đó mà tự nhiên bị tỉnh giấc đúng không ạ? 제가 일어나서 보니까 밖이 너무 환한 거예요. Và khi mà tôi tỉnh dậy như thế thì nhìn ra bên ngoài trời rất là sáng. 아, 큰일 났다. 지각이구나 하고 가방을 메고 뛰쳐나가려고 했습니다. Và lúc đấy thì tôi đã rất là ngạc nhiên và đã sợ là muộn học cho nên là đeo cặp xong rồi chuẩn bị đi ra. 근데 시계를 보니까 오후 5시더라고요. Thế nhưng mà khi mà nhìn vào đồng hồ thì mới là buổi chiều 5 giờ chiều. 제가 낮잠을 자다가 아침에 일어난 듯한 그런 착각을 가지고 학교에 가려고 했던 겁니다. Tại vì tôi đã ngủ trưa cho nên là đã quên mất và đã tưởng rằng mình đã ngủ và dậy bây giờ là buổi sáng phải đi học, đi muộn học. 자는 자는 시기를 모르는 자입니다. Những người đang ngủ thì không biết về thời kỳ. 지금이 무슨 때입니까? Bây giờ là thời kỳ như thế nào, thời đại như thế nào? 한참 일을 해야 되는데 한참 영혼을 거두는 일을 하고 있는데 자는 것입니다. Đáng nhẽ cần phải là thời kỳ mà phải làm việc suốt, phải làm việc cứu vớt những linh hồn khác, thế nhưng lại đang ngủ. 산 사람은 움직이고 활동하고 산자만의 그런 생활이 있습니다. Đối với những người sống thì cần phải di chuyển, hoạt động và làm việc. 그리스도인으로서 할 일이 얼마나 많은지 모릅니다. Với một điều là một cơ đốc nhân thì có biết bao nhiêu việc sẽ phải làm ạ. 그런데 이 자는 자는 일을 해야 될지 일을 해야 되지 않을지 그 시기를 분간하지 못하고 자는 것입니다. Thế nhưng cái người đang ngủ này thì lại không phân biệt được lúc là thời kỳ này là thời kỳ như thế nào và cứ ngủ thôi. 잠언 10장입니다. Chúng ta mở sách Châm ngôn đoạn 10. 잠언 10장 5절 말씀입니다. Sách Châm ngôn đoạn 10 câu 5. 우리 한국 분들 함께 읽겠습니다. Các anh chị em Hàn Quốc đọc ạ. 잠언 10장 5절 함께 읽겠습니다. 여름에 거두는 자는 지혜로운 아들이나 추수 때 자는 자는 부끄러움을 끼치는 아들이니라. 뭔가 한번 다시 생각해 보게 되는 말씀이죠. Và đây là cái lời mà có thể chúng ta sẽ suy nghĩ lại được điều gì đó đúng không ạ? 왜 여름에 거둡니까? Tại sao lại thu trữ ở trong mùa hè ạ?
뭐 베트남이야 그렇다 쳐도 한국은 가을에 추수를 하잖아요. Ở Việt Nam thì như thế, thế nhưng mà bên Hàn Quốc thì làm mùa thu thì thu hoạch đúng không ạ? 이 성경의 배경이 저기 중동 쪽이지 않습니까? Và ở đây cái bối cảnh này không phải là ở bối cảnh về ở phía Trung Đông hay sao? 이스라엘은 밀농사를 짓는데 여름에 수확합니다. Và dân Israel thì có gieo cấy lúa mì cho nên là mùa hè là mùa họ thu gặt, gặt hái. 그래서 여름에 거두는 자라는 표현이 있는 겁니다. Vì vậy ở đây nên có biểu hiện đó là kẻ ngủ trong mùa gặt ạ. 자, 보면 아버지를 비롯해서 식구들 전부가 추수를 하고 있는데 잠자고 있는 아들이 있다는 것입니다. Ở đây thì bố cùng với lại tất cả những người thân trong gia đình đều đang thu hoạch mùa gặt trong mùa gặt như thế, thế nhưng con trai lại chỉ một mình đang ngủ. 추수 때 영혼을 거둬야 할 때입니다. Trong mùa gặt ở đây đó chính là cái mùa mà chúng ta cần phải thu hoạch những linh hồn. 지금 우리가 수확해야 될 그 영혼들이 얼마나 많은지 모릅니다. Và bây giờ là có nhiều biết bao nhiêu linh hồn chúng ta cần phải thu hoạch lại. 빨리 수확해서 천국 창고에 넣기 위해서 우리가 일을 해야 되잖아요. Chúng ta cần phải làm việc là thu hoạch những linh hồn đó để họ có thể lên được thiên đàng. 자는 자는 무슨 시기인지 모르는 겁니다. Những người đang ngủ thì không biết được thời kỳ này là thời kỳ nào. 제가 아침에 교회 올 때 이제 길을 건너려고 이렇게 서 있으면요. Và lúc buổi sáng này khi đến hội thánh thì tôi đi trên đường, nhìn ở trên đường ạ. 출근 시간이라 그런지 차와 오토바이가 정말 많습니다. Và có lẽ là do thời gian thời gian người ta đi làm việc ấy, cho nên là xe máy với lại ô tô rất là nhiều. 다들 어디론가 가고 있거든요. Và tất cả thì đều đang đi đến đâu đó. 근데 결국 지옥으로 가고 있는 중입니다. Thế nhưng tất cả cuối cùng thì sẽ phải trở về địa ngục. 그렇잖아요? Đúng không ạ? 제가 너무 안타깝더라고요. Và tôi nghĩ thì thấy rất là đáng tiếc ạ. 그리고 그 지옥 갈 영혼들을 무덤덤하게 바라보고 있는 제 자신이 부끄러웠습니다. Và khi mà nhìn thấy hình ảnh của họ đang phải đi về địa ngục như thế thì tôi lại suy nghĩ đến bản thân mình và cảm thấy xấu hổ. 이 길 끝에 낭떠러지가 있다 그러면 저 도로 가운데로 뛰어들 수 있습니다. 길 끝에 낭떠러지가 있다면 저 정말 도로 가운데로 뛰어들 마음이 있습니다. 가지 말라고. 가면 죽는다고. Và ở phía trước đường có một cái vách thẳng đứng như thế, một con dốc thẳng đứng như thế, thì thực sự tôi muốn chạy đến và nói với họ đừng có đi, nếu cứ đi thì sẽ rất nguy hiểm, sẽ chết. 근데 내가 영혼들을 어떻게 대하고 있는가 제가 한번 생각을 해봤습니다. Vì vậy nên là tôi đã suy nghĩ lại xem mình đã có những cái suy nghĩ như thế nào về những cái linh hồn đấy. 우리가 육신적으로 어려운 사람들을 보면 쉽게 동정심을 느낍니다. Và khi chúng ta nhìn vào hình ảnh thể xác của những người khó khăn ấy, thì chúng ta cảm thấy cảm thông với họ. 근데 오히려 영혼이 정말 불쌍한 사람들, 그 영혼이 지옥에 갈 영혼들을 보고서는 둔감할 때가 많습니다. Thế nhưng khi nhìn vào những linh hồn mà sẽ phải trở về địa ngục thực sự như thế thì có những cái niềm cảm thông nó càng nhiều hơn nữa. 지옥에 갈 사람 제일 불쌍하잖아요. Những cái người mà phải trở về địa ngục là những người đáng thương nhất, đúng không ạ? 지금은 수확할 때입니다. Bây giờ là thời kỳ thu hoạch ạ. 예. 잠자는 자는 시기가 언제인지 모르는 자입니다. Người đang ngủ là người không biết về thời kỳ là gì. 잠자는 자는 시간관념뿐만 아니라 공간 지각 능력까지 부족합니다. Và những người đang ngủ thì không chỉ thiếu sót về khái niệm về thời gian mà còn thiếu sót cả khả năng nhận thức về không gian nữa. 죽은 자 가운데는 자는 곳이 아닙니다. Cái giữa người chết không phải là nơi để ngủ. 상식적으로 잠을 잘 수 없는 곳입니다. Nếu lẽ thường thì vốn lẽ nó không là nơi để không thể nào ngủ ở đấy được. 잘 수가 없는 곳인데 편하게 자고 있는 거예요. Thế nhưng lại đang ngủ một cách thoải mái ở cái nơi mà đáng nhẽ không được ngủ. 이 세상이 어떤 곳인지 모르는 겁니다. Và đang không biết được rằng thế gian này là như thế nào. 그렇기 때문에 세상에서 누리려고 하고 세상에서 즐기려고 하는 마음이 있는 겁니다. Vì vậy nên có tấm lòng muốn hưởng thụ những thứ ở trên thế gian này và có tấm lòng muốn vui mừng với những thứ ở trên thế gian này. 죽은 자는 위치에 대한 개념이 없고 자는 자는 위치에 대한 개념이 많이 없거든요. Và những người đang ngủ thì không có thể định hình được vị trí của mình. 그래서 자는 자들을 보면 천국을 향한 소망보다 이 세상을 향한 소망이 더 큽니다. Thế nên những cái người mà đang ngủ thì họ có cái niềm hy vọng hướng đến thế gian này nhiều hơn so với niềm hy vọng hướng đến thiên đàng. 그러니까 세상에서 뭘 누리고
즐겁게 사는 사람들 보면 부러워하죠. Vì vậy nên là khi mà họ nhìn vào những người mà sống một đời sống vui mừng ở trên thế gian này thì cảm thấy ghen tị với họ. 상대적으로 세상 것을 누리지 않고 있는 자신을 보면서 한탄하고 슬퍼합니다. Thấy đối phương của mình đang hưởng thụ những thứ rất là tốt đẹp trên thế gian mình, thế nhưng bản thân mình lại không được hưởng thụ những thứ đấy, nên là cảm thấy ghen tị. 괜히 이 세상에서 누리지 못하는 자신을 보면서 처량하게 생각하고 불쌍하게 생각하는 겁니다. 자는 자입니다. 세상에서 구별되어서 신앙생활하고 있는 자신이 불쌍해 보이는 겁니다. Và khi mà như thế thì nhìn thấy hình ảnh của mình thật là đáng thương ở trên thế gian này. 세상을 향한 소망이 크기 때문입니다. Tại vì cái niềm hy vọng hướng đến thế gian này là quá to lớn. 천국 소망보다 세상을 향한 소망이 커지면 반드시 자는 자가 됩니다. Nếu như cái niềm hy vọng hướng đến thế gian này trở nên lớn hơn so với niềm hy vọng ở trên thiên đàng thì sẽ trở thành người đang ngủ. 고린도전서 15장입니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15. 고린도전서 15장 19절입니다. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 câu 고린도전서 15장 19절입니다. đoạn 15 câu 19 á. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 câu 19 á. 우리 베트남 분들 함께 읽겠습니다. Các anh chị em Việt Nam chúng ta cùng đọc ạ. Nếu hy vọng của chúng ta trong đấng Christ chỉ hướng về cuộc sống này mà thôi thì trong tất cả mọi người chúng ta là những người thảm hại hơn hết. 여기 불쌍한 자가 베트남어 번역으로는 처참한 자라고 번역되어 있습니다. Và ở tiếng Hàn thì có dịch là người đáng thương, thế nhưng Việt Nam chúng ta dịch là người thảm hại hơn hết. 그리스도 안에 있는 사람이 세상 것을 추구하고 세상에서 뭔가 누리려고 한다면 그 사람은 정말 불쌍한 사람입니다. Và những người mà ở trong đấng Christ mà chỉ hướng về đời sống này và hướng đến những thứ ở trên thế gian thì thực sự là những người thảm hại nhất. 우리는 나그네로 이 세상을 살고 있습니다. Chúng ta thì đang sống ở trên thế gian này giống như những nữ khách. 이 세상은 우리가 잠시 지나가는 곳입니다. Và cái thế gian này chỉ là cái thế gian tạm thời và sẽ nhanh chóng qua đi mà thôi. 우리가 영원히 살 곳은 저 천국 하늘에 있습니다. Và nơi mà chúng ta có thể sống đời đời đó chính là trên kia là nơi thiên đàng. 그 천국에서 영원히 하나님과 함께 살 수 있도록 해주시기 위해서 예수님이 돌아가셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã chết để cho chúng ta có thể sống ở trên thiên đàng kia cùng với Chúa đời đời. 그러려고 예수님이 이 세상에 오셨습니다. Vì việc như thế nên Chúa Giêsu đã đến thế gian này. 예수님께서 세상에서 웃으셨다는 말씀이 없습니다. Và không có lời nói nào là nói rằng Đức Chúa Giêsu đã cười dù chỉ một lần ở trên 이 thế gian này. 세상에서 저희를 구원해 주시기 위해 오셨습니다. Chúa đã đến thế gian này để cứu chuộc chúng ta. 그런데 우리가 세상을 즐길 수 있을까요? Thế thì liệu chúng ta có thể vui mừng với những thứ ở trên thế gian này không ạ? 정말 즐겁게 누리면서 살 수 있을까요? Chúng ta có thể sống một cách vui mừng và hưởng thụ những thứ ở trên thế gian này không ạ? 신앙의 잠을 자는 자는 공간에 대한 개념이 부족하며 내가 지금 살고 있는 세상이 어떤 세상인지 모르는 사람입니다. Và những người đang ngủ là những người thiếu sót về khả năng nhận biết về không gian và không biết rằng thế gian này là nơi như thế nào. 그리고 자는 자의 특징 또 한 가지는 자는 자는 더 자고 싶어 합니다. Và cái đặc trưng của người đang ngủ nữa đó chính là những người đang ngủ thì muốn ngủ thêm nữa. 좀 더 자자, 좀 더 졸자, 좀 더 눕자 하니라는 말씀이 있습니다. Và có một lời nói rằng muốn ngủ thêm một chút, muốn ngủ thêm một chút và muốn ngủ thêm một chút nữa. 네, 신앙의 잠을 자고 있는 사람은 그 상태에서 벗어나려고 하는 의지가 없습니다. Và những người mà đang ngủ thì không có cái ý chí là muốn thoát khỏi cái trạng thái đang ngủ đấy. 자고 있다면 일어나서 말씀도 듣고 교제하러 나와야 하는데 산 사람들을 만나러 와야 하는데 그럴 의지가 부족합니다. Những người đang ngủ thì đáng nhẽ phải thức dậy để đi đến phải lắng nghe về lời của Chúa và đi đến gặp những người đã nhận được sự cứu rỗi, và thế nhưng lại không có được cái ý thức đấy. 그리고 자고 있는 나의 신앙의 상태를 벗어나려고 하는 의지가 부족합니다. Và thiếu sót cái ý chí là mình phải thoát khỏi cái trạng thái đang ngủ đấy.
우리가 교회에서 누가 안 오시면 전화를 하잖아요. Vì vậy nên khi mà ở hội thánh của chúng ta có ai không đến thì có anh chị em nào không đến thì chúng ta gọi điện đúng không ạ? 네. 누구 형제님 다음 주에는 꼭 오셔야죠. 얼굴 보고 교제하면 좋겠습니다. 합니다. Chúng ta gọi điện cho ai đó và anh chị em nào đó và nói rằng tuần sau có buổi nhóm thông công hãy đến nhé. 네, 예, 가겠습니다. 그래요. Và người đó thì đã trả lời vâng tôi sẽ đến. 근데 또 주일 되면은 안 오셔요. Thế nhưng khi mà đến chủ nhật rồi thì người đấy lại không đến. 교제에서 멀어진 것도 자는 거거든요. Những người mà trở nên rời xa với lại sự thông công là những người đang ngủ. 산자들은 시간이 되면 이렇게 모이지 않습니까? Chẳng phải là những người mà đang sống ấy, thì thời gian này đang nhóm họp tại nơi đấy hay sao? 근데 산자들 있는 대로 모이지 않고 죽은 자들 사이에 있다라는 게 죽은 자들 가운데서 잠자는 자지 않습니까? Thế nhưng mà thời gian này đáng nghĩa là phải ở trong cái những người đang sống này, thế nhưng lại ở giữa những người đã chết và đang ngủ ở ngoài thế gian. 네. 자는 자의 특징입니다. Đấy chính là đặc trưng của người đang ngủ. 그런데 자는 자를 하나님께서 깨워 주십니다. Thế nhưng những người đang ngủ thì Đức Chúa Trời đã đánh thức họ. 잠자는 자여 깨어서 죽은 자들 가운데서 일어나라. 그리스도께서 내게 비치느니라. Và ở trong sách Kinh Thánh có câu là hỡi những người đang ngủ hãy tỉnh thức giữa kẻ chết và ta sẽ chiếu sáng cho con. 몇 가지 방법으로 자는 자들을 하나님께서 깨우십니다. Và Đức Chúa Trời đánh thức những người đang ngủ bằng một vài phương pháp khác nhau. 그 중에 첫 번째가 말씀입니다. Và một trong những phương pháp đó chính là lời của Chúa, dùng lời của Chúa. 죽은 자가 살아나는 게 쉬울까요? 자는 자가 일어나는 게 쉬울까요? Việc đánh thức người đang ngủ thức dậy hay là việc cứu sống người đã chết sống lại là dễ hơn ạ? Việc nào là dễ hơn ạ? 자는 자가 일어나는 게 더 쉽겠죠. Cái việc mà đánh thức người đang ngủ dậy là dễ hơn đúng không ạ? 하나님께서 항상 있고 살아있는 하나님의 말씀으로 죽은 자를 살리셨습니다. Và Đức Chúa Trời thì luôn luôn dùng lời hằng sống của Ngài để cứu 동일한 말씀으로 하나님께서는 자는 자들을 말씀으로 깨우십니다. Và Đức Chúa Trời đồng thời dùng lời của Ngài để đánh thức những người đang ngủ. 허물과 죄로 죽었던 사람도 간절하게 말씀을 들으면 그 말씀으로 인해서 살아납니다. Và những người đã chết vì những vi phạm và tội lỗi nếu như lắng nghe về lời của Chúa như thế sẽ trở thành người sống. 자는 자의 신앙이 있는 사람도 간절하게 말씀을 듣고 그 말씀으로 정말 깨어나고 싶다는 마음이 있을 때 깨어날 수 있습니다. Và đối với những người đang ngủ mà thực sự có tấm lòng muốn thức dậy, muốn được đánh thức như thế thì khi lắng nghe về lời của Chúa như thế thì thực sự sẽ được đánh thức. 그 말씀이 영혼으로 들어가고 그 말씀이 영혼을 각성해서 정말 사는 자처럼 일어날 수 있는 겁니다. Và thực sự sẽ đem theo có được cái lời của Chúa là được đánh thức như thế và thực sự muốn được thức dậy. 하나님의 말씀은 불과 같고 방망이 같다고 하셨거든요. Và có ở trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng lời của Chúa giống như lửa và búa. 에레미야 23장입니다. Sách Giê-rê-mi đoạn 13. 에레미야 23장 29절입니다. Sách Giê-rê-mi đoạn 23 23장 29절입니다. câu 29 ạ. Sách Giê-rê-mi đoạn 23 câu 29 ạ. 하나님께서 잠자는 자의 신앙을 깨워주시는 첫 번째 방법은 말씀입니다. Và một trong những phương pháp để đánh thức người đang ngủ đó chính là lời của Chúa. 한국 분들을 함께 읽겠습니다. Các anh chị em Hàn Quốc cùng đọc ạ. 나 여호와가 말하노라 내 말이 불 같지 아니하냐 반석을 쳐서 부서뜨리는 방망이 같지 아니하냐. 하나님께서 내 말이 불 같다고 하셨고 방망이 같다고 하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng lời của ta như lửa và như búa. 방망이 같은 하나님의 말씀으로 자는 자를 깨워주십니다. Và thông qua lời như búa của Đức Chúa Trời đó đánh thức cho người có đức tin đang ngủ ạ. 방망이 같은 말씀으로 나의 자는 자의 굳은 마음을 깨서 부숴주십니다. Và lời như búa của Chúa đó đã đập vỡ tấm lòng đã bị trở nên ngu dốt và trở nên bị cứng rắn như thế. 또 불과 같은 말씀으로 내 마음에 불을 넣어주십니다. Và thông qua lời như lửa của Chúa đó đã đem lửa vào trong tấm lòng của chúng ta. 예, 주님을 향한 열정, 신앙에 대한 열정에 불을 붙여주시는 겁니다. Và Chúa đã gắn lửa vào tấm lòng đánh thức được đức tin của chúng ta. 다시
불과 같은 말씀을 통해서 내 마음에 불을 붙여 주십니다. Và thông qua lời như lửa của Đức Chúa Trời đó thì lửa của Đức Chúa Trời đã gắn vào trong tấm lòng của chúng ta. 그래서 그 불이 붙어서 신앙을 열정적인 신앙으로 살아있는 자의 신앙으로 세워 주시는 겁니다. Vì vậy nên là cái lửa vào trong tấm lòng đó làm cho tấm lòng của chúng ta trở nên nhiệt huyết hơn, trở nên nóng bỏng hơn và được đánh thức về cái đức tin đang ngủ. 그래서 말씀에 귀를 기울이고 말씀을 듣는 가운데 자는 자의 신앙에서 일어날 수 있습니다. Vì vậy nên là trong cái lúc mà lắng nghe về lời của Chúa như thế thì những người đang ngủ sẽ được thức dậy, được đánh thức. 하나님의 말씀에 반응해야 됩니다. Cần phải phản ứng về lời của Đức Chúa Trời. 하나님의 말씀을 듣고 일어나야 됩니다. Phải lắng nghe lời của Chúa, lắng nghe lời của Đức Chúa Trời rồi thức dậy. 신앙의 잠을 자고 있던 다윗은 하나님이 보내주신 나단 선지자의 책망을 듣고 일어났습니다. David, người đã từng đang ngủ của đức tin, lắng nghe lời trách mắng của nhà tiên tri Nathan do Đức Chúa Trời gửi đến và đã tỉnh thức lại, 회개했습니다. đã hối cải. 솔로몬은 하나님께서 2번이나 나타나셨지만 그 하나님 말씀을 듣지 않았습니다. Salomon thì mặc dù Đức Chúa Trời đã hiện đến với ông 2 lần, thế nhưng ông đã không lắng nghe về lời của Chúa. 그래서 그는 자는 자의 신앙으로 생을 마감하게 됐습니다. Vì vậy cho nên là ông đã trở thành một đời sống đức tin đang ngủ và mất đi. 그리고 이 하나님의 이제 말로 이렇게 깨워서 말로에서 안 일어나면 이제 흔들어야겠죠. Nếu như mà dùng bằng lời để đánh thức dậy mà không dậy thì sẽ bám vào và lung lay để cho thức dậy, đúng không ạ? 우리 어머님들 자녀들 깨울 때 처음에 그냥 이름만 부르시지 않습니까? Và khi mà bố mẹ ông bố bà mẹ khi mà gọi con cái của mình thức dậy thì lúc đầu chỉ gọi bằng lời thôi, đúng không ạ? 누구야 학교 가야지. Phải dậy chứ, phải đi học chứ. 근데 안 일어나면 이제 몸을 흔들 수밖에 없습니다. Thế nhưng mà nói như thế không dậy thì phải đến bám vào sống lung lay để cho dậy, đúng không ạ? 그래야 일어나거든요. Phải làm như vậy thì mới có thể thức dậy được. 말씀으로 해서 안 일어날 때는 하나님의 징계가 있습니다. Nếu như bằng lời của Đức Chúa Trời đánh thức mà không dậy thì Đức Chúa Trời sẽ ban cho sự xử phạt. 자기 자식이 제대로 살지 못하는데 그걸 내버려 두는 부모는 없을 겁니다. Không có bố mẹ nào lại để im cho con cái của mình đang sống một cách không tốt như thế. 어떻게 해서든 자식이 잘 되는 것을 원하기 때문에 매를 들 수밖에 없는 겁니다. Và để cho con cái của mình có thể trở nên sống tốt hơn, cho nên là đã dùng sự xử phạt, 마찬가지로 dùng roi vọt. 하나님께서도 자는 자의 신앙을 가지고 있는 성도들을 깨우시기 위해 징계라는 수단을 사용하십니다. Vì vậy nên là Đức Chúa Trời cũng giống như thế, Đức Chúa Trời cũng sử dụng cái cách thức đó là dùng sự xử phạt của mình để đánh thức những người đang ngủ mà 우리가 không thức dậy. 하나님의 아들이기 때문입니다. Chúng ta vì là con cái của Đức Chúa Trời. 징계는 다 받는 것이오늘 너에게 징계가 없으면 사생자여 참 아들이 아니니라라는 말씀이 있습니다. Và ở trong sách Kinh Thánh thì có câu đó là nếu anh em không chịu xử phạt như mọi người con đều phải chịu thì anh em là con ngoại tình chứ không phải là con thật. 그래서 어떤 성도들은 징계로 다치기도 하고요. Vì vậy nên có tín hữu nào đó đã bị nhận sự xử phạt xong rồi bị tai nạn. 어떤 갑자기 큰 일을 당하기도 하고요. Và đột nhiên bị gặp một cái việc gì đó rất là lớn. 내가 아프거나 사랑하는 사람이 아프기도 합니다. Và những người mà mình yêu thương, những người thân trong gia đình mình yêu thương đó bị đau ốm. 그런 갑작스러운 큰 일이 생기면 그리스도인들은 한번 생각해 보거든요. Và đột nhiên mà những việc lớn đã xảy ra thì những cơ đốc nhân thì sẽ suy nghĩ. 보통 징계를 당할 때 어느 정도는 압니다. Và bình thường khi mà bị nhận sự xử phạt như thế thì sẽ suy nghĩ được về cái nguyên nhân. 아, 내가 이걸 잘못했구나. Mình đã làm sai cái này. 네. 그래서 그런 큰 일을 통해서 다시 한번 돌이켜 볼 수 있는 기회를 주시는 것입니다. Và Chúa đã ban cho cái cơ hội để mỗi khi mà gặp cái sự xử phạt đó thì có thể suy nghĩ nhìn nhận lại bản thân mình. 네. 그렇다고 징계를 받을 때 낙심할 필요는 없습니다. Vì vậy cho nên chúng ta không cần phải chán nản lòng khi mà gặp sự xử phạt đó. 성경 찾아볼까요? Chúng ta tìm trong sách Kinh Thánh á. 히브리서 12장 5절로 6절 말씀입니다. Sách Hebrew đoạn 12 từ câu 5 đến câu 6 ạ. Sách Hebrew đoạn 12 từ câu 5 đến câu 6, trang 282 ở cuối sách ạ. 히브리서 12장 5절과 6절은 제가 읽어드리겠습니다.
또 아들들에게 권하는 것 같이 너에게 권면하신 말씀을 잊었도다. 일러스되 내 아들아 주의 징계하심을 경히 여기지 말며 그에게 꾸지람을 받을 때에 낙심하지 말라. 주께서 그 사랑하시는 자를 징계하시고 그의 받으시는 아들마다 채찍질 하심이니라 라고 했는데요. 하나님 오히려 읽어주실래요? Anh em đã quên lời khuyên dành cho anh em như khuyên con rằng hỡi con ta chớ xem thường sự sửa phạt của Chúa, và khi Chúa khiển trách chớ ngã lòng, vì Chúa sửa phạt người Ngài yêu thương, nhưng những ai được nhận làm con thì Ngài cho roi cho vọt. 그래서 징계를 받았다면 하나님께 감사하고 나를 깨워주신 그 하나님께로 돌아가면 됩니다. Vì vậy nên là khi nhận sự sửa phạt thì cần phải cảm tạ Đức Trời, vì Chúa đã ban cho mình có cơ hội để nhìn nhận lại và quay trở lại với Chúa. 다시 산자처럼 살면 되는 것입니다. Chỉ cần sống lại giống như người đã sống là được. 그래서 말씀으로 깨우시고 징계로 깨우십니다. Vì vậy nên Đức Trời đã đánh thức người đang ngủ bằng lời của Chúa và sự sửa phạt. 그리고 마지막 때를 살고 있는 우리들을 위해 하나님께서 또 특별한 방법으로 우리를 깨우십니다. Và Đức Trời cũng dùng cái phương pháp rất là đặc biệt để đánh thức chúng ta, những người đang sống ở trong thời kỳ cuối cùng này. 마지막 때의 징조입니다. Đó chính là những dấu hiệu về thời kỳ cuối cùng ạ. 마지막 시대의 징조를 통해서 자고 있는 우리의 신앙을 깨우십니다. Đức Trời sẽ thông qua những dấu hiệu về thời kỳ cuối cùng để đánh thức những người đang có đức tin đang ngủ. 요즘 놀라울 정도로 마지막 때 그 시대의 징조가 많이 일어나고 있습니다. Và dạo gần đây thì có rất là nhiều những cái dấu hiệu rất là ngạc nhiên lớn lao đang xảy ra. 몇 년 전에 러시아에서 운석이 떨어졌습니다. Và mấy năm trước đây thì ở Nga đã có thiên thạch từ trời rơi xuống. 요즘 지진과 해일이 얼마나 많이 일어나는지 모릅니다. Và dạo gần đây thì động đất cũng như là những thiên tai xảy ra rất là nhiều, triều cường xảy ra rất là nhiều. 자주 접하니까 무뎌지고 자주 들으니까 그 심각성을 모르는데 정말 심각한 겁니다. Chúng ta thì thường được nghe thường xuyên về những cái đấy, thế nhưng mà nó không phải là cái việc bình thường đâu, mà là việc rất là nghiêm trọng. 또 뿐만 아닙니다. 지금 2018년은 이스라엘이 독립한 지 70년 되는 해입니다. Và không chỉ như thế, năm 2018 là năm mà dân Israel đã độc lập được 70 năm rồi. 예루살렘이 이스라엘 수도로 공포가 되고 이제 성전 지을 준비가 다 돼가고 있습니다. Và bây giờ thì Israel đã chuẩn bị tất cả cho việc xây dựng lại đền thờ, và Jerusalem thì đã được gọi là thủ đô rồi. Đã tuyên bố là thủ đô rồi. 성전이 지어지면 적그리 수도가 거기 앉습니다. Và khi mà đền thờ đã được xây dựng thì kẻ phản đấng Christ, chống đối lại đấng Christ sẽ ngồi vào cái chỗ đó. 네, 그 우리 시대 때 지금 보고 있지 않습니까? Thời đại của chúng ta chẳng phải chúng ta đang được nhìn những thứ đó hay sao ạ? 네, 그리고 오른손과 이마에 표 받을 준비가 다 끝났습니다. Và cái việc về chuẩn bị nhận mã vạch ở tay phải và trán cũng đã được chuẩn bị xong tất cả rồi ạ. 제가 호치민에 있을 때 그 마트 정육점에서도 바코드를 이용하고 있더라고요. Và khi mà tôi ở trong Hồ Chí Minh ý, thì ở một cửa hàng bán thịt thì người ta cũng dùng mã vạch để sử dụng mã vạch ạ. 그래서 그거를 찍으면 고기의 생산부터 유통 과정까지 한눈에 다 볼 수 있게 나왔습니다. Vì vậy nên chỉ cần dùng cái mã vạch đó thôi thì cũng có thể biết được từ ngày sản xuất cho đến ngày hết hạn sử dụng trong cái quá trình đó của thịt. 그리고 베트남에서도 현금을 사용하는 것보다 잘로페이, 구레페이, 신용카드의 사용을 장려하고 있습니다. Và bây giờ ở Việt Nam cũng thế, cũng thay vì dùng tiền mặt thì cũng dùng những thẻ tín dụng hay là Momo, Zalopay hay là cả GrabPay nữa. 그게 점점 현금 사용을 축소시키려는 어떤 그런 움직임이거든요. Và đây đang là cái sự vận chuyển, cái sự di chuyển của việc là không sử dụng tiền mặt và sử dụng một cái phương pháp cách thức nào đó khác. 오른손과 이마에 표받기 중간 과정인 겁니다. Và đây chính là cái giai đoạn giữa trong cái việc mà sử dụng cái việc mà nhận vạch ở tay tay phải hoặc là trán. 마지막 때의 징조입니다. Đây là những cái dấu hiệu trong thời kỳ cuối cùng ạ. 마지막 시대의 성도들, 그 자는 자의 신앙을 하고 있는 성도들을 깨우시기 위한 하나님의 특별한 방법입니다. Và đây là cái phương pháp rất là đặc biệt để Đức Trời đánh thức những người đã nhận được sự sống ở trong thời kỳ cuối cùng này mà đang ngủ ạ.
이런 것들 보면 우리 마음이 일깨워지지 않습니까? Khi mà chúng ta nhìn vào những điều này, tấm lòng của chúng ta không được đánh thức lại hay sao? 아, 주님 오실 때 됐는데 정말 오실 때 됐구나. 이런 생각들이 올라오지 않습니까? Chẳng phải là khi mà nghe những cái điều này thì trong tấm lòng của chúng ta lại không có dâng lên những cái điều đó là ôi thời kỳ cuối cùng sắp đến rồi, Chúa thực sự sắp đến rồi. 그래서 내 자신을 일깨우고 뭐 산자처럼 살고자 하는 마음이 생깁니다. Vì vậy nên là sẽ có nảy sinh được tấm lòng mình muốn được đánh thức lại, mình muốn được thức dậy và muốn sống như người sống. 다시 에베소서 돌아가 보겠습니다. Chúng ta mở lại sách Ephesos ạ. 에베소서 5장입니다. Sách Ephesos đoạn 5 ạ. 5장 14절입니다. Đoạn 5 câu 14 ạ. 그러므로 이르시기를 잠자는 자여 깨어서 죽은 자들 가운데서 일어나라. 그리스도께서 내게 비치시리라 하셨느니라. Vì thế có lời phán rằng: hỡi người đang ngủ, hãy thức dậy, hãy vùng dậy từ giữa những người chết, thì đấng Christ sẽ chiếu sáng người. 죽은 자들 가운데서 일어나라. Hãy thức dậy giữa những người đã chết. 구별입니다. Ở đây nói về sự tách biệt ạ. 구별. Sự tách biệt ạ. 정말 산자라면 산자처럼 살아라. 정말 산자처럼 구별돼서 살아라 하고 말씀하시는 겁니다. Và ở đây Chúa đang nói rằng nếu thực sự là người sống thì cần phải được tách biệt, cần phải thức dậy giữa những người chết. 죽은 자들 가운데서 일어나는 것은 자는 자의 신앙을 회복하는 것은 구별로부터 시작됩니다. Và cái việc mà thức dậy giữa những người đã chết đó chính là việc mà được tách biệt để có thể có một đức tin được sống. 그리고 하나님의 축복도 구별로부터 내가 구별되고 구별된 생활 속에 있을 때 하나님의 축복을 받을 수 있습니다. Và khi mà chúng ta thực sự được tách biệt như thế thì sẽ nhận được sự chúc phước của Đức Chúa Trời. 구원받지 않은 사람들, 죽은 자 가운데 정말 구별돼야 됩니다. Chúng ta thực sự cần phải tách biệt giữa những người đã chết và những người chưa nhận được sự cứu rỗi. 세상에 잘못된 친구들에게서 구별돼야 됩니다. Chúng ta cần phải được tách biệt với những người bạn sai lầm ở trên thế gian này. 오해하지는 마세요. 이별이 아닌 구별입니다. Mọi người đừng có hiểu lầm ạ. Ở đây không phải là sự chia ly mà là chỉ là tách biệt mà thôi. 예. 성경 말씀처럼 그럼 이 사람들과 우리가 접촉하지 말라는 게 아닙니다. 그러면 우리가 세상 밖으로 나가야 되거든요. Và giống như này thì ở trong lời trong sách Kinh Thánh thì chúng ta cần phải đi ra ngoài ạ. 구별입니다. Ở đây là sự tách biệt ạ. 세상의 비루한 것들로부터 구별돼야 됩니다. Chúng ta cần phải được tách biệt từ những thứ gian ác của thế gian. 비루한 것. những thứ gian ác. 세상의 비루한 것들로부터 구별돼야 되고 세상의 잘못된 문화에서 구별돼야 됩니다. Chúng ta cần phải được tách biệt những thứ gian ác của thế gian. 잘못된 이성 교제가 있다면 구별돼야 됩니다. Những văn hóa sai lầm của thế gian và 하셨어요? 잘못된 이성 교제에서 구별돼야 됩니다. cũng cần phải được tách biệt ra khỏi cái sự thông công giữa thông công sai lầm khác giới ạ. 네. 구별되지 않으면 신앙이 회복될 수 없습니다. Nếu như không được tách biệt như thế thì không thể nào hồi phục đức tin được. 고린도후서입니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2. 고린도후서 6장 17절. Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 6 câu 17. 고린도후서 6장 17절. Đoạn 6, Cô-rinh-tô 2 đoạn 6 câu 17 ạ. 그러므로 주께서 말씀하시기를 너희는 저희 중에서 나와서 따로 있고 부정한 것을 만지지 말라라고 하셨는데요. Vì vậy Chúa phán hãy ra khỏi chúng nó, hãy phân rẽ khỏi chúng nó, đừng đá động đến đồ ô uế thì ta sẽ tiếp nhận các người. 여기 있는 저희 중은 14절에 있는 믿지 않는 자입니다. Và ở đây có nói rằng hãy ra khỏi chúng nó, phân rẽ khỏi chúng nó. 네. 그런데 오해하지 말아야 될 게 하나님께서 구별되라고 하시는 것이 우리를 올가매고 힘들게 하시는 것이 아닙니다. Ở đây cái việc mà chúng ta
Chúa nói là chúng ta hãy phân rẽ, hãy tách biệt ra như thế, không phải làm cho chúng ta trở nên bị khó khăn hay là trở nên bị trói buộc chúng ta làm việc đó. 하나님께서 해라, 하지 말라고 하신 것은 그렇게 했을 때 정말 좋은 게 있기 때문에 하라고 하시는 겁니다. Bởi vì khi mà Đức Trời nói ra mệnh lệnh là hãy hay là đừng, thì thực sự là Chúa muốn ban cho chúng ta thứ gì tốt. 구별될 때 하나님께로부터 오는 너무나 놀라운 은혜들이 있기 때문입니다. Và khi mà chúng ta được tách biệt như thế thì có rất là nhiều những hệ rất là lớn lao từ Đức Trời sẽ ban cho chúng ta. 구별되면, 죽은 자 가운데서 내가 구별되면 정말 하나님께로부터 놀라운 은혜들을 받게 됩니다. Nếu như chúng ta được tách biệt và được ra khỏi giữa những người chết như thế thì Đức Trời sẽ ban cho chúng ta những thứ thực sự tốt đẹp bằng ân huệ của Ngài. 극락의 하나님께서 주시는 기쁨을 누릴 수 있습니다. Đức Chúa Trời có sự cực lạc có thể ban cho chúng ta những thứ vui mừng nhất. 평강의 하나님이 주시는 그 평강 속에서 살 수 있습니다. Và ở trong sự bình an đó thì chúng ta có thể sống được một cách bình an. 은혜의 하나님께서 주시는 은혜를 누리면서 살 수 있습니다. Và bằng Đức Trời của ân huệ ban cho chúng ta ân huệ thì chúng ta có thể hưởng thụ cái ân huệ đó mà sống. 구별될 때, 신앙의 잠에서 깨어날 때 누릴 수 있는 축복들입니다. Và khi chúng ta được tách biệt, khi chúng ta được đánh thức khỏi đức tin đang ngủ thì chúng ta có thể đón nhận được sự chúc phước đó. 그래서 구별이 돼야 되고, 구별된 이후에는 교제 가운데로 정말 들어와야 됩니다. Và chúng ta thực sự cần phải được tách biệt, cần phải đánh thức dậy đức tin đang ngủ và cần phải đi vào trong những người sống. 죽은 자들 가운데서 일어났다면 이제 산 자들 가운데로 들어와야 됩니다. Nếu như đã đứng dậy giữa những người đã chết thì chúng ta cần phải đi vào những người đang sống. 구원받은 그리스도인 사이에 이렇게 둘러싸여 있어야 됩니다. Và những cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự cứu rỗi thì cần phải ở trong vòng vây của những người đã nhận được sự cứu rỗi. 성경에 그런 말씀이 있습니다. 시편입니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì cũng có câu như thế, sách Thi Thiên ạ. 시편 142편 Đoạn 142 ạ, 7절입니다. câu 7 ạ. Sách Thi Thiên đoạn 142 câu 7. 시편 142편 7절입니다. Đoạn 142 câu 7 ạ. 우리 한국 분들 함께 읽겠습니다. Các anh chị em Hàn Quốc đọc ạ. 내 영혼을 옥에서 이끌어내사 주의 이름을 감사케 하소서. 주께서 나를 후대하시리니 의인이 나를 두르리로다. 네, 의인이 나를 두르리로다잖아요. Ở đây có nói về sự vây quanh đúng không? Người công chính sẽ vây quanh. 죽은 자 가운데 자고 있다가 그 자는 자의 신앙에서 깨어났다면 정말 교제 가운데로 들어와야 됩니다. Nếu như đang ngủ ở trong những người chết và được đánh thức như thế thì cần phải đứng dậy và đi vào trong sự thông công. 물론 우리는 교제 안에 있습니다. Đương nhiên thì chúng ta đang ở trong sự thông công. 그런데 우리 몸이 교제 안에 있는 것처럼 우리 마음도 교제 안으로 들어와야 됩니다. Thế thì cái cũng giống như cái thân thể của chúng ta đã vào trong sự thông công thì tấm lòng của chúng ta cũng phải cùng mang theo vào sự thông công này. 교회 와서 얼굴 보고 인사하고 돌아가는 것이 아니라 우리가 마음을 하나로 하고 운명과 고락을 함께 하는 것입니다. Không phải là cái việc mà chúng ta đến hội thánh chỉ để chào hỏi nhau rồi đi về, mà chúng ta cần phải đem theo cả tấm lòng cùng chia sẻ với nhau, cùng chia sẻ niềm vui nỗi buồn và cùng vận mệnh với nhau. 이 산자들이요, 복음을 중심으로 하나님 중심으로 협력해서 신앙생활하면 정말 재밌습니다. Và những người sống ý, thì lấy trung tâm là lời của Đức Trời và lấy trung tâm là Đức Trời và thực sự sẽ sống rất là tốt. 아무리 힘들고 어려운 것이 있어도 정말 좋습니다. Cho dù có khó khăn như thế nào đi chăng nữa cũng rất là tốt, rất là vui mừng. 네, 내 어떤 개인적인 어려운 것들이 문제가 안 됩니다. Và cho dù là những việc mà quả riêng cá nhân mình cũng không là vấn đề gì cả. 왜냐하면 우리가 하나가 될 때 정말 하나님의 능력을 경험할 수 있거든요. Bởi vì khi chúng ta thực sự trở thành một thì chúng ta có thể trải nghiệm về năng lực của Đức Chúa Trời. 구원 안 받은 사람이 구원을 받거든요. Những người mà làm cho những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi có thể nhận được sự cứu rỗi. 내가 이렇게 구원받았다라고 간증을 하지 않습니까? Và chúng ta chẳng làm chứng về cái việc mà mình đã nhận được sự cứu rỗi như thế này hay sao? 우리가 하나 될 때 정말 우리가 마음을 하나로 하고 교제할 때 그 신앙의 성장이 있습니다. Và khi chúng ta thực sự trở thành một, chúng ta thông công trong sự một đó thì đức tin của chúng ta sẽ được trưởng thành.
교회 나오는 것도 힘들어했던 사람이 성장해서 누군가를 전도하고 그런 모습을 볼 때 얼마나 즐거운지 모릅니다. Và khi mà chúng ta nhìn vào hình ảnh của những người ban đầu đến việc vào sự thông công là rất khó khăn. Thế nhưng dần dần thông công trong hội thánh và truyền giảng được cho những người khác, nhìn vào hình ảnh đó chúng ta cảm thấy vui mừng biết bao nhiêu. 그런 일들이 마음을 함께하는 교제 가운데 일어납니다. Và những cái việc như đó chỉ xảy ra trong sự thông công của nhóm họp của tất cả mọi người. 하나님께서 가장 기뻐하시는 일이고 우리가 가장 기뻐하는 일이라고 생각합니다. Và tôi suy nghĩ rằng đó chính là việc làm đẹp lòng Chúa và làm đẹp lòng tất cả chúng ta. 그래서 교제 가운데 몸과 마음이 같이 들어왔을 때 정말 산자처럼 산자와 같은 생활을 할 수 있다라고 말씀드릴 수 있습니다. Vì vậy nên tôi có thể chia sẻ với mọi người đó là nếu như chúng ta đem cả cơ thể và tấm lòng của chúng ta cùng vào trong sự thông công và nhóm họp như thế này thì chúng ta có thể thực sự sống một đời sống giống như người đang sống. 그리고 깨어서 죽은 자들 가운데서 일어나면 그리스도께서 내게 비치신다고 하셨습니다. Và ở trong sách Kinh Thánh thì trong sách Ê-phê-sô cũng đã nói rằng khi mà chúng ta đứng dậy giữa những kẻ chết thì Đấng Christ Jesus sẽ chiếu sáng cho chúng ta. 일어나서 주님께 빛을 받은 사람은 또 누군가에게 그 빛을 비춰줄 수 있습니다. Và những người mà đứng dậy giữa kẻ chết nhận được sự ánh sáng mà Chúa chiếu vào thì người đó có thể chiếu được ánh sáng đó cho những người khác nữa. 그래서 다른 사람에게 그리스도를 증거하고 정말 빛의 아들의 삶을 보여줌으로써 그들을 인도할 수 있습니다. Vì vậy nên là có thể dẫn dắt những người khác bằng việc đó là chứng minh mình rằng là con của ánh sáng là Đức Chúa Giêsu, là người đã nhận được ánh sáng. 하늘에 있는 달이 그렇습니다. Và ở trên trời mặt trăng cũng làm chứng như thế ạ. 네. 달은 스스로 빛을 내지 못하지 않습니까? Chẳng phải là mặt trăng thì không thể nào tự bản thân mình tỏa sáng được đúng không ạ? 달은 태양의 빛을 받아서 단지 반사할 뿐이거든요. Mà mặt trăng chỉ là nhận ánh sáng từ mặt trời sau đó phản xạ lại. 네. 그래서 뭐 초승달, 반달, 보름달, 금음달 뭐 안 보이는 달이 있지만 태양의 빛을 받아서 달은 그 빛을 반사합니다. Vì vậy nên là mặt trăng thì có nhiều những lúc như là trăng tròn, trăng nửa này, trăng khuyết và trăng đầu tháng hay cuối tháng, có những lúc còn không nhìn thấy trăng. Thế nhưng mặt trăng ở đây chỉ là nhận ánh sáng từ mặt trời sau đó phản xạ lại. 그리스도인의 모습입니다. Và đấy chính là hình ảnh của những cơ đốc nhân. 우리 주님이 해시거든요. Và Chúa của chúng ta chính là mặt trời 그리스도인은 달입니다. và cơ đốc nhân chính là mặt trăng. 그래서 그 달빛을 지구에 비춰주는 겁니다. Vì vậy nên là ánh sáng của mặt trăng sẽ chiếu sáng cho người khác nữa. 시편 89편입니다. Chúng ta mở sách Thi Thiên đoạn 89 đó, 37절입니다. câu 37 ạ. Đoạn 89 câu 37 ạ. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ. 또 ngôi ấy sẽ 궁창의 được vững 확실한 bền mãi 증인 mãi như 달같이 mặt trăng là bằng 영원히 chứng vững chắc 경고케 giữa 되리라 mây trời. 하셨도다. 예, 그리스도인에 대한 말씀입니다. Và đây là lời nói về cơ đốc nhân ạ. 우리는 모두 같은 은혜로 하나님께 은혜로 구원을 받았습니다. Và chúng ta thì đã nhận được sự cứu rỗi từ tất cả mọi thứ từ Đức Chúa Trời 그리고 bằng ân huệ của Ngài. 그 그리스도를 증거할 수 있는 그리스도인이 되었습니다. Và chúng ta đã trở thành chứng nhân cho Đấng Christ Jesus và đã trở thành cơ đốc nhân. 네, 그래서 하나님을 그리스도를 증거하는 삶을 살 수 있습니다. Vì vậy nên là chúng ta có thể sống một đời sống làm chứng cho Đấng Christ Jesus. 자는 자의 신앙에서 일어나서 정말 하나님의 그 비추심을 받았을 때 Khi mà những người đang ngủ thức dậy để đón nhận ánh sáng của Đấng Christ Jesus chiếu vào, 그러면 그리스도의 향기가 나고요. thế thì hương thơm của Đấng Christ sẽ được bày tỏ thông qua người đấy 그리스도의 편지가 됩니다. và sẽ trở thành bức thư của Đấng Christ Jesus. 그래서 사람들이 나를 통해서 그리스도를 읽고 그리스도를 발견하게 됩니다. Và những người khác sẽ thông qua mình để đọc và hiểu về Đấng Christ Jesus và sẽ phát hiện về Đấng Christ Jesus. 네. 그래서 자는 자에서 일어나서 주님의 빛을 받을 때 그런 증인의 삶을 살 수 있습니다. Vì vậy nên là có thể sống một đời sống đó là đón nhận ánh sáng từ Đấng Christ, tỉnh dậy từ đang ngủ, đón nhận ánh sáng từ Đấng Christ và có thể sống chiếu sáng cho người khác. 또 깨어 있는 것은
기도와 연결이 되어 있습니다. Và việc được đánh thức ở đây cũng có thể liên quan đến sự cầu nguyện ạ. 제가 지금 기도에 대한 말씀을 정말 많이 드리는데요. Và dạo gần đây thì tôi thực sự đã chia sẻ cho mọi người rất nhiều về sự cầu nguyện. 예, 신앙의 잠이 들지 않도록 깨어 있어야 되는데 기도로 깨어 있을 수 있습니다. Để cho đức tin không bị ngủ thì thực sự cần phải đánh thức và đánh thức bằng sự cầu nguyện. 누가복음 21장입니다. Chúng ta mở sách Luca. Sách Luca đoạn 21 ạ. 21장 34절입니다. Sách Luca đoạn 21 câu 34 ạ. Đoạn 21 câu 34 ở trang 101 ạ. 죄송합니다. 36절입니다. Câu 36 ạ. 우리 36절은 베트남 성도분들께서 함께 읽겠습니다. Đoạn 21 câu 36 á, các anh chị em Việt Nam chúng ta cùng đọc ạ. Vậy phải luôn tỉnh thức và cầu nguyện để các con đủ sức tránh khỏi mọi điều sẽ xảy ra và đứng trước mặt con người. 이 모든 일을 능히 피하고 인자 앞에 서도록 항상 기도하며 깨어 있으라 예수님 말씀입니다. Ở đây là lời của Đức Chúa Giêsu, phải luôn luôn tỉnh thức và cầu nguyện để các con đủ sức tránh khỏi mọi điều sẽ xảy ra. 이 모든 일은 34절에 있는 방탕함, 술 취함, 생활의 염려입니다. Và những cái điều sẽ xảy ra ở đây, để tránh những điều xảy ra ở đây, đó chính là ở trong câu 34 ạ, sự ăn uống quá độ, say sưa và sự lo lắng đời này. 방탕함, 술 취함, 생활의 염려에 있는 사람들이 자는 자의 신앙이거든요. Và những người mà có cái sự ăn uống quá độ, say sưa và sự lo lắng đời này, đó chính là những người đang ngủ. 아마 그리스도인이 방탕하게 사는 사람은 거의 없을 겁니다. Và có lẽ là đối với những cơ đốc nhân thì không có người nào mà sống một đời sống say sưa. 그런데 그리스도인의 방탕함이란 삶의 질서가 무너진 것이라고 생각합니다. Không có một cơ đốc nhân nào có thể sống một đời sống phóng đãng. Thế nhưng mà 이 방탕함이란 그리스도인으로서 삶의 질서가 무너진 상태라고 생각합니다. và tôi suy nghĩ rằng cái sự phóng đãng này sẽ làm cho cái thứ tự trật tự trong đời sống đức tin của cơ đốc nhân đó bị trở nên xáo trộn. 삶의 질서가 무너졌기 때문에 우선순위가 뒤바뀌어 있습니다. Và vì cái trật tự trong đời sống đã bị đổ vỡ như thế, bị sụp đổ như thế, cho nên là thứ tự đã bị thay đổi. 중요한 것, 중요하지 않는 것이 서로 뒤죽박죽 되어 있습니다. Và những cái thứ mà quan trọng nhất và những thứ không hề quan trọng đã bị thay đổi ngược lại lẫn nhau. 그게 방탕함입니다. Và đấy gọi là sự phóng đãng. 네. 그래서 기도하지 않을 때 방탕함으로 깨어있지 못할 수 있습니다. Vì vậy nếu như mà không cầu nguyện thì không nào thể nào đánh thức khỏi sự phóng đãng được. 그리고 또 술 취함이 있습니다. Và cũng có nói về sự say sưa ở đây nữa. 예, 아마 우리 중에 술을 마시거나 술을 취하는 사람은 없을 거라고 생각합니다. Và tôi suy nghĩ là trong chúng ta chắc là không có ai mà uống rượu rồi trở nên say sưa. 그런데 세상 것에 취해 있으면 술 취함이라고 세상 것에 취해 있는 상태라고 볼 수 있습니다. Thế nhưng nếu như mà say sưa với những thứ ở trên thế gian này thì có thể coi đó là trạng thái bị say rượu. 술 취한 사람들 보면 제정신이 아니거든요. Khi mà chúng ta nhìn vào những người bị say rượu thì người đó không có tinh thần gì. 세상 것에 취해 있으면 제정신이 아닙니다. Và nếu mà nhìn vào bị say sưa vào những thứ trên thế gian thì không có tinh thần. 그리스도인으로서 깨어 있는 생활을 할 수 없는 것입니다. Và cũng không thể nào đánh thức và sống một đời sống giống như một cơ đốc nhân được. 그리고 생활에 염려가 있습니다. Và ở đây cũng có nói về sự lo lắng về đời sống á. 아마 우리와 가장 밀접한 것이 생활의 염려입니다. Và đối với chúng ta có lẽ là cái điều mà lo lắng nhất đó chính là lo lắng về sự đời này. 네. 염려와 걱정 속에 빠지면 깨어있지 못하고 자는 자의 신앙이 되거든요. Nếu như mà nếu như mà lo lắng về đời này và không thể thoát khỏi cái đấy thì sẽ trở thành một đời sống đang ngủ. 근데 기도를 통해서 우리의 도움이시고 방패이신 이 하나님을 의지할 때 염려에서 벗어날 수 있습니다. Thế nhưng khi mà chúng ta tin cậy vào Đức Chúa Trời là đấng giúp đỡ chúng ta, là tảng đá của chúng ta và cầu nguyện với đấng đó thì chúng ta có thể thoát khỏi được cái trạng thái này. 저는 기도에도 염려가 되는데요. 저는 기도에도 염려되는데요. 하시는 분 계세요? Có người nào suy nghĩ rằng tôi cũng đang lo lắng về đời này không ạ? 그럼 기도를 더 해보세요. Thế thì chúng ta hãy cầu nguyện hơn nữa đi ạ. 정말 마음을 들여서 기도해 보십시오. Chúng ta hãy đem theo tấm lòng để cầu nguyện hơn nữa. 네.
우리 하나님이 어떤 분인가 한번 생각해 보셔요. Chúng ta hãy thử suy nghĩ về Đức Chúa Trời của chúng ta là đấng như thế nào. 그리고 내가 그 하나님 보실 때 어떤 존재인지 생각해 보시고요. Và chúng ta có thể suy nghĩ xem khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì chúng ta là sự tồn tại như thế nào. 네. 네. 우리가 염려한다 그래서 바뀌는 것은 없습니다. Nếu như chúng ta cứ chỉ lo lắng thôi thì sẽ không có vấn đề gì được thay đổi. 예, 염려가 올라올 때 염려가 올라올 때 염려 가운데 빠지면 자는 신앙이 되기 쉬운데 기도로서 일어날 수 있습니다. Và nếu như ở trong tấm lòng cái sự lo lắng đời này trở nên dâng lên cao như thế thì nếu như chúng ta cầu nguyện thì chúng ta có thể thoát khỏi được cái trạng thái đó, có thể thức dậy được. 어떤 심리학자가 이 사람들의 걱정에 대해서 연구를 한번 해봤다고 합니다. Và có một nhà tâm lý học nào đó thì đã nghiên cứu và phân tích về một chuỗi lo lắng của con người. 그러니까 보니까 사람들이 걱정하는 것 중에 한 40%는 절대 일어나지 않는 일이었다고 합니다. Và người này nói rằng sự lo lắng của con người thì có khoảng 40% là lo lắng về những việc chưa xảy ra. 네, 절대 일어나지 않는 일에 대한 걱정이 40%. 40% là lo lắng về những thứ mà tuyệt đối chưa xảy ra. 콤사일하겠죠. Tuyệt đối không xảy ra. 네. 그리고 30%에 대한 걱정은 이미 일어났던 일에 대한 걱정. Và 30% là sự lo lắng về những việc đã xảy ra. 아, 야, 이렇게 했으면 안 됐는데. 아, 이렇게 했어야 되는데. 그런 게 30%라고 합니다. Và đáng nghĩa là phải làm như này, phải trở nên như thế này, thế nhưng lại không được. Và có 30% là lo lắng và suy nghĩ như vậy. 그리고 또 22%는 굉장히 사소한 걱정이라고 합니다. Và có khoảng 22% là lo lắng về những sự nhỏ nhặt nhất. 아, 오늘 점심을 내가 뭘 먹어야 맛있게 먹었다고 소문이 날까? Và suy nghĩ lo lắng rằng trưa nay mình cần phải ăn những gì và ăn gì. 아, 뭘 먹을까? Ăn gì. 네, 그런 아주 사소한 걱정 있잖아요. Đấy chẳng phải là những cái thứ lo lắng rất là nhỏ nhặt hay sao? 저 얘만 든 거고요. 아무튼 그런 게 22% 정도라고 합니다. Và tôi chỉ lấy ví dụ như thế thôi. Và có khoảng 22% là lo lắng về sự nhỏ nhặt như 그리고 vậy. 4%는 그 일이 일어나도 내가 어떻게 할 수 없는 일. Và 4% là lo lắng về việc đó là cái việc này xảy ra nhưng mà mình không thể làm thế nào có thể giải quyết được. 네. 그럼 몇 프로 남았습니까? Thế thì còn lại bao nhiêu phần trăm ạ? 4% 남았잖아요. Còn lại 4% đúng không ạ? 진짜 기도할 일들은 한 4% 정도밖에 안 된답니다. Và thực sự còn lại 4% là việc mà mới phải lo lắng. 그래서 잘 생각해 보면, 아니, 잘 걱정해 보면 걱정할 일이 많이 없습니다. Nếu như cứ suy nghĩ rõ về cái sự lo lắng thì hầu như là không có cái để lo lắng. 그래서 염려가 올라올 때 염려에 빠져서 자는 자의 신앙으로 빠지지 마시고요. 기도해 보셔요. Vì vậy nên là chúng ta đừng khi mà có những cái nỗi lo lắng nó dâng lên ý, chúng ta đừng bị rơi vào những cái lo lắng đó mà chúng ta hãy cầu nguyện đi ạ. 기도하며 깨어 있으라. Hãy cầu nguyện để tỉnh thức. 만물의 마지막이 가까웠으니 너희는 정신을 차리고 근신하여 깨어 있으라. Thời kỳ cuối cùng đã đến, con hãy tỉnh táo và luôn luôn tỉnh thức để cầu nguyện. 깨어 있는 것, 정신을 차리는 것, 근신하는 것은 기도와 이렇게 연결이 돼 있습니다. Cái việc mà chúng ta 기도할 때 자는 자의 신앙에서 깨어날 수 있습니다. và khi mà cầu nguyện thì có thể đánh thức được những người đang ngủ. 그리고 우리가 반드시 깨어나야 할 이유가 있습니다. Và có cái lý do thực sự chúng ta cần phải được đánh thức. 정말 심각한 문제가 남아 있거든요. Tại vì còn lại cái vấn đề rất là nghiêm trọng ạ. 디모데후서 4장 1절입니다. Chúng ta mở sách Timôthê 2 đoạn 4. 우리는 반드시 깨어 있는 생활을 해야 됩니다. Chúng ta thực sự cần phải có một đời sống được đánh thức. 디모데후서 4장 1절. Sách Timôthê 2 đoạn 4 câu 1 ạ. 디모데후서 4장 1절. Sách Timôthê 2 đoạn 4 câu 1 ạ. 함께 읽겠습니다. Đoạn 4 câu 1 chúng ta cùng đọc ạ. 하나님 앞과 산자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 그의 나타나실 것과 그의 나라를 두고 엄히 명하노니. 심각한 문제입니다. Và đây là vấn đề rất là nghiêm trọng. 그리스도 예수 앞에서
산자와 죽은 자가 심판을 받습니다. Ở trước mặt đấng Christ Jesus thì kẻ chết và người sống đều nhận sự phán xét. 죽은 자, 구원받지 아니한 사람도 지옥 가기 전에 심판받습니다. Những kẻ chết ở đây là những người chưa nhận được sự dỗi và trước khi trở về địa ngục thì sẽ nhận sự phán xét trước mặt Đức Chúa Trời. 그래서 자신의 행위에 따라서 형벌이 결정이 되고 지옥에 들어가게 되는데요. Và sẽ cần phải phán xét về hình phạt về tội lỗi của mình như thế nào và trở về địa ngục thì sẽ phải đón nhận hình phạt như thế nào. 산자, Và người sống ạ, 여기 산자는 그리스도인이잖아요. người sống ở đây là chỉ về những cơ đốc nhân. 우리가 그리스도 주님 앞에서 심판을 받습니다. Chúng ta sẽ đón nhận sự phán xét trước tòa phán xét của đấng Christ Jesus. 나를 구원해 주신 예수님이 나를 심판하십니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu chuộc chúng ta sẽ phán xét chúng ta. 김남호, 나는 너를 위해 다 주었는데 너는 날 위해 뭘 했느냐? 물어보실 겁니다. Và Chúa sẽ hỏi rằng Kim Nam Ô, ta đã chết vì con, vậy con đã làm gì được cho ta? 그 앞에서 핑계 댈 수 없습니다. Và trước mặt Chúa như thế thì không thể nào lấy cớ biện minh được. 예수님께 심판을 받는다는 게 정말 두려운 일입니다. Cái việc mà chúng ta nhận sự phán xét trước mặt Chúa là cái việc rất là đáng sợ hãi. 지옥 가게 돼서 두려운 게 아니고요. 그 나를 위해 돌아가신 주님을 내가 만나는데 내가 과연 어떤 모습으로 만나야 되냐는 겁니다. Và ở đây không phải là sự sợ hãi về việc phải trở về địa ngục, mà cái sự sợ hãi đó là từ khi mà chúng ta gặp Chúa như thế là chúng ta đã như thế nào. 우리가 그리스도인의 심판 때를 생각한다면 일어날 수 있습니다. Nếu như chúng ta suy nghĩ đến sự phán xét trước tòa án của đấng Christ Jesus thì chúng ta có thể đứng dậy được. 그리고 마지막으로 마귀는 자지 않습니다. 마귀는 잠자지 Và 않습니다. thời đại cuối cùng thì ma quỷ nó không ngủ. 근신하라 깨어라 너희 대적 마귀가 우는 사자처럼 두려다니며 삼킬 자를 찾나니라고 하셨습니다. Và trong sách Kinh Thánh có câu đó là: hãy tiết độ và tỉnh thức, kẻ thù của anh em là ma quỷ như sư tử gầm thét đang rình rập xung quanh anh em để tìm người để cắn nuốt. 마귀는 산자를 자는 자로 만들려고 끊임없이 노력할 겁니다. Và ma quỷ nó đang cố gắng hết sức để làm cho người sống trở thành người ngủ. 그래서 신앙의 잠을 자면 마귀는 기뻐하고 하나님께서 근심하십니다. Vì vậy nên nếu đức tin mà đang ngủ thì ma quỷ nó sẽ rất là vui mừng, còn Đức Chúa Trời sẽ cảm thấy than phiền. 이 마지막 때에 정말 깨어 있어서 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살면 좋겠습니다. Vì vậy là mong rằng trong thời kỳ cuối cùng này chúng ta sống một đời sống luôn tỉnh thức và đánh thức dậy để sống một đời sống là người sống. 혹시 내가 자고 있는 신앙이라면 정말 일어나서 산자처럼 생활하시길 바랍니다. Và nếu như là trong chúng ta, nếu như có ai chúng ta đang ngủ ở trong đức tin thì mong rằng chúng ta hãy tỉnh thức dậy và thực hiện đời sống đức tin. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện. 하나님 아버지, 허물과 죄로 죽었던 저희를 살려주셔서 감사합니다. Đức Chúa Trời Cha của chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu cho chúng con là kẻ đã phải bị chết vì tội lỗi và vi phạm. 이 마지막 때 저희가 정신을 차리고 깨어서 정말 살아있는 자처럼 살 수 있도록 일깨워 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài hãy đánh thức chúng con để trong thời kỳ cuối cùng này, nếu như chúng con đang ngủ, chúng con được đánh thức và được thức dậy sống một đời sống giống như người sống. 자는 자가 되어 주님을 근심시키는 게 아니라 정말 산자가 되어서 산자와 같은 삶의 모습으로 주님을 기뻐하시게 하는 사람이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con trở thành một người mà có đời sống đức tin giống như người sống để làm đẹp lòng Chúa, chứ không phải là người đang có đức tin ngủ làm buồn lòng Chúa. 우리 주위에 죽은 자들이 정말 많습니다. Và xung quanh chúng con có rất là nhiều người đã chết. 그들에게 주님에게 받은 빛을 비추어서 그들도 저희처럼 산자가 되기를 소망합니다. Và chúng con có niềm hy vọng rằng những người đó có thể đón nhận được ánh sáng từ Chúa và cũng có thể trở thành người sống giống như chúng con. 저희를 사용해 주시고 저희를 통해 정말 많은 영혼들을 구원해 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài hãy sử dụng chúng con và thông qua chúng con có nhiều người nữa được sống lại. 이번 한 주 저희가 산자답게 살 수 있도록 날마다 은혜와 지혜를 허락해 주시길 부탁드리겠습니다. Và chúng con nguyện xin Chúa Ngài luôn luôn cho phép chúng con có được sự khôn ngoan và sức mạnh để chúng con có thể sống một tuần mới là giống như người sống. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 예,